Trong nhiều ngôi nhà, tầng hầm vốn được thiết kế chỉ để cất giữ đồ đạc, những vật dụng ít dùng đến, hoặc đơn giản là để che giấu những thứ mà con người không muốn nhìn thấy mỗi ngày. Tuy nhiên, khi bước xuống tầng không gian ấy, ánh sáng tự nhiên gần như biến mất, thay vào đó là bầu không khí ẩm thấp, ngột ngạt, tường loang lổ nấm mốc và mùi ẩm mốc hăng hắc, khiến tầng hầm trở thành một biểu tượng đặc trưng cho sự tối tăm và bí mật. Trong nhiều ngôi nhà bỏ hoang, nơi thời gian và sự lãng quên đã xóa mờ mọi dấu vết của sự sống, tầng hầm trở thành một khoảng không gian đáng sợ nhất, nơi mọi âm thanh dường như bị hút vào hư vô, chỉ còn lại tiếng bước chân vang vọng, tiếng nước nhỏ giọt đều đặn và đôi khi là những âm thanh kỳ lạ không rõ nguồn gốc. Tầng hầm vì vậy không đơn thuần là một gian phòng dưới mặt đất, mà là một không gian chất chứa vô số ám ảnh tiềm ẩn. Không phải ngẫu nhiên mà trong suốt nhiều thập kỷ, tầng hầm đã trở thành một bối cảnh quen thuộc trong phim kinh dị, tiểu thuyết u ám và tranh vẽ đầy ám ảnh. Đó là nơi các đạo diễn và nhà văn thường đặt các bí mật rùng rợn, từ những vụ án mạng khủng khiếp, nơi hung thủ giấu xác nạn nhân, đến những phòng thí nghiệm vô nhân tính, nơi con người bị biến thành những sinh vật dị dạng. Trong không gian đó, mọi ánh sáng đều yếu ớt, bóng tối dày đặc và cảm giác bị cô lập, khiến tầng hầm trở thành vùng đất hoàn hảo để gieo mầm cho nỗi sợ. Trong số những người khai thác triệt để sự ám ảnh ấy, họa sĩ Trevor Henderson nổi bật với thế giới sinh vật hư cấu quái dị mà ông đã kiến tạo. Thay vì chỉ vẽ những con quái vật để dọa dẫm, ông biến chúng thành biểu tượng, gắn chúng với những không gian quen thuộc, những nỗi sợ vốn tồn tại sẵn trong tâm trí con người. Khi Henderson đặt các thực thể của mình trong tầng hầm, ông không chỉ tạo ra một bối cảnh mà còn đánh thức nỗi ám ảnh sâu thẳm về những điều con người chôn giấu trong bóng tối. Các sinh vật này được gọi chung là Basement Theater hay sinh vật tầng hầm, và mỗi sinh vật trong đó lại đại diện cho một dạng sợ hãi khác nhau. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về 4 quái vật tầng hầm tiêu biểu của Trevor Henderson. Thực thể đầu tiên, sói tầng hầm, xuất hiện lần đầu vào tháng 8 năm 2018 trong một bức ảnh kèm dòng chú thích đơn giản rằng có một con sói trong tầng hầm. Thoạt nhìn, hình ảnh này chẳng hề gợi nhớ đến sói, mà chỉ là một chiếc mõm dài cùng hàm răng nhọn hoắt, ố vàng, kéo dài và uốn cong lên trần nhà. Khi nhìn kỹ, người ta mới nhận ra những chi tiết quen thuộc của loài thú săn mồi: chiếc mũi đen, màu xám như lông sói, hàm răng lởm chởm. Thân thể nó hoàn toàn bị che phủ trong bóng tối, khiến người ta không thể biết nó thật sự là một con sói hay là một thứ gì đó khác, dị dạng hơn nhiều. Điểm đáng sợ nhất nằm ở khả năng tưởng tượng. Nếu mõm đã có thể kéo dài đến vậy, thì phần thân thể còn lại có thể không hề giống bất cứ sinh vật nào mà con người từng biết. Sói tầng hầm trở thành biểu tượng cho nỗi sợ bản năng, nỗi sợ về kẻ săn mồi đang ẩn nấp ngay bên dưới chân ta, chờ đợi thời cơ lao ra tấn công. Đó là nỗi sợ bị rình rập trong không gian quen thuộc, nơi mà lẽ ra ta phải cảm thấy an toàn. Thực thể thứ hai là người bạn tầng hầm, xuất hiện trong một bức ảnh đăng ngày 3 tháng 10 năm 2018. Trong bức ảnh ấy, sinh vật này treo ngược mình trên trần hầm. Toàn thân nó trắng bệch như không có da, để lộ khung xương từ cột sống đến các rẻ sườn. Đầu nó tròn, hai hốc mắt đen sâu hoắm, cùng một chiếc miệng nhỏ nhếch lên thành nụ cười mỉm. Bên dưới thân thể là hàng loạt chi dài mảnh như xúc tu bám chắc vào trần nhà. Chính sự đối nghịch giữa cái tên và hình dáng mới là điều khiến nó trở nên ám ảnh. Người bạn trong cách gọi thường gợi ra sự thân thiện và an toàn, nhưng ở đây, người bạn tầng hầm lại mang dáng vẻ chết chóc, vừa xa lạ vừa quen thuộc. Có thể nó là một thực thể vô hại, nhưng cũng có thể nó là một kẻ giăng bẫy, giả vờ thân thiện để dụ dỗ con mồi đến gần. Nỗi sợ mà thực thể này khơi dậy chính là nỗi sợ về sự phản bội, về hiểm họa ẩn mình sau lớp mặt nạ của sự quen thuộc. Nó khiến con người rùng mình khi nhận ra rằng không phải lúc nào cũng có thể tin tưởng vào những gì tự xưng là bạn. Thực thể thứ ba, thịt tầng hầm, là một khối dị dạng kinh hoàng. Trong bức ảnh duy nhất không rõ đã được đăng khi nào, nó nằm trong một căn hầm trắng sáng đèn. Cơ thể chỉ là một đống thịt nhầy nhụa vô định hình. Trên khối thịt ấy, lác đác có những phần giống cơ thể người, một cánh tay thò ra, một phần thân gãy gập, thậm chí một khối u thịt trông như cái đầu. Từ cơ thể ấy mọc ra vô số xúc tu, trườn bỏ khắp nơi, như thể nó đang tìm cách bám lấy mọi thứ xung quanh. Người ta suy đoán rằng thịt tầng hầm từng là một con người, nhưng đã trải qua những thí nghiệm tàn nhẫn, biến đổi thành một khối sinh học vô thức. Nỗi sợ ở đây mang tính bản năng và sâu sắc, nỗi sợ bị tước đoạt nhân dạng, nỗi sợ biến thành một vật thể không còn ý thức, không còn linh hồn.
nó gợi ra ám ảnh về sự tha hóa cùng cực, nơi ranh giới giữa sống và chết bị xóa nhòa, chỉ còn lại sự tồn tại vô nghĩa. Thực thể cuối cùng là Quý Bà Tầng Hầm xuất hiện trong một bức ảnh tối mịt, không rõ đã được đăng khi nào, nơi ánh đèn pin duy nhất chiếu vào hình dáng của cô. Cô mang đôi giày đỏ, toàn thân bị quấn chặt trong tấm vải trắng ngà vàng, kèm theo những vòng dây kẽm xiết quanh người. Trên đầu, một đoạn dây kẽm đâm xuyên qua, gợi ra nguyên nhân cái chết. Quý Bà Tầng Hầm không giống những sinh vật khác. Cô không phải một dị thể sinh học mà là một oan hồn, một linh hồn bị giam giữ trong nơi tăm tối này. Nỗi sợ mà cô mang lại không đến từ hình dạng quái dị, mà từ cảm giác đau thương, oan khuất. Cô là minh chứng cho những bi kịch từng bị che giấu, cho sự tàn bạo mà con người có thể gây ra cho nhau. Cái đáng sợ ở Quý Bà Tầng Hầm không chỉ là sự hiện diện của ma quỷ, mà còn là ký ức kinh hoàng về tội ác đã xảy ra trong bóng tối. Nếu đặt 4 thực thể này cạnh nhau, ta nhận ra rằng chúng đại diện cho 4 dạng nỗi sợ khác nhau của con người. Sói tầng hầm là nỗi sợ bị săn đuổi, một nỗi lo mang tính bản năng từ thời loài người còn phải đối mặt với thú dữ. Người bạn tầng hầm là nỗi sợ về sự phản bội, về những mối nguy ẩn mình sau lớp vỏ thân thiện. Thịt tầng hầm là nỗi sợ mất đi bản ngã, sợ bị biến thành một thứ gì đó không còn là mình. Còn Quý Bà Tầng Hầm là nỗi sợ về cái chết oan khuất, về linh hồn không được giải thoát. 4 nỗi sợ này khi kết hợp đã biến tầng hầm thành một không gian đầy đủ của sự kinh hãi, nơi mà mọi khía cạnh của tâm trí con người đều bị chạm đến: bản năng, lý trí, cảm xúc và ký ức. Trong thế giới của Trevor Henderson, tầng hầm không chỉ là một căn phòng chôn dưới đất, mà là tấm gương phản chiếu những nỗi sợ cổ xưa và dai dẳng nhất. Khi nhìn vào sói, người bạn, thịt và Quý Bà, ta không chỉ nhìn vào những sinh vật hư cấu, mà còn soi thấy chính những bóng ma ẩn sâu trong tiềm thức của mình. Và đó là lý do tầng hầm, một không gian tưởng chừng vô hại, sẽ mãi mãi là biểu tượng của sự rùng rợn và ám ảnh trong trí tưởng tượng của nhân loại. Ok, video đến đây là hết. Hãy like và đăng ký. Nếu bạn là một người có sở thích về các quái vật của họa sĩ Trevor Henderson thì hãy vào nhóm Facebook Cộng đồng Trevor Henderson ở Việt Nam với link phía bên dưới phần mô tả để giao lưu với các anh em nhé.